耳から覚える日本語能力試験語彙トレーニング N3 振る vẫy, vẫy tay, vẫy đuôi lắc, rắc, rắc muối, vân vân đá, đá người yêu 手を振る vẫy tay ví dụ bổ sung この飲み物はよく振ってからお飲みください cái đồ uống này sau khi lắc mạnh rồi hãy uống 肉に塩を振るrắc muối lên thịt. Kata omoi no kanojo ni kokuhaku shita ga furarete shimatta. Tôi đã thú nhận tình cảm đơn phương với cô ấy nhưng đã bị từ chối. Mekuru. Mekuru. Lật, lật thẻ, lật lịch, vân vân. Kado o mekuru. Lật thẻ. Ta còn có thêm peiji o mekuru. Lật trang. Kalenda o mekuru. Lật lịch. Mikakeru. Mikakeru. Bắt gặp.Tình cờ gặp, thấy, nhìn sơ qua. 街で偶然、昔の友達を見かけた。Tình cờ gặp lại bạn cũ trên phố. Ví dụ bổ sung, 最近、cô siêu đen qua を見かけなかった。Gần đây không còn thấy điện thoại công cộng. Ví dụ, このリンゴは見かけは甘そうだったが、食べてみると酸っぱかった。Quả táo này nhìn sơ qua cứ tưởng ngọt nhưng ăn thử thì lại rất chua. 確かめる、確かめる。Xác nhận, kiểm tra, làm cho rõ. Fax が届いたかどうか相手に電話して確かめた。Tôi đã gọi điện xác nhận với đối tác xem là fax đã gửi đến chưa. Ví dụ bổ sung, 飲み会の参加人数を確かめる. Xác nhận số người tham gia tiệc nhậu. Từ có nghĩa giống nhau, 確認する, xác nhận. Từ liên quan, 確かな, đích thực, chính xác, chắc chắn. 試す, 試す. Thử nghiệm.Thử. 洋服が似合うかどうか着て試してみた。Tôi đã thử mặc xem có hợp với trang phục phương Tây hay không. Ví dụ bổ sung, 自分の実力を試すためにテストを受けた。Để kiểm tra năng lực thực tế của bản thân, tôi đã làm bài kiểm tra. どうぞお試しください。Xin mời hãy thử đi ạ. Từ có nghĩa giống nhau, 試みる, thử. Từ liên quan, 試しに, để thử. 似合うかどうか試しに聞いてみた。Để thử mặc xem có hợp hay không. 繰り返す、繰り返す。Lặp lại, lặp đi lặp lại, lặp lại nhiều lần. 同じ失敗を繰り返してはいけません。Không được lặp lại cùng một sai lầm. Ví dụ bổ sung, この本は大好きなので繰り返し読みました。Vì tôi rất thích cuốn sách này nên tôi đã đọc đi đọc lại nhiều lần. Danh từ 繰り返し, lặp đi lặp lại. 訳す、訳す。Dịch, phiên dịch, thông dịch. 英語を日本語に訳す. Dịch tiếng Anh sang tiếng Nhật. Từ có nghĩa giống nhau, hông yaku o suru biên dịch, tsu yaku o suru thông dịch. Danh từ yaku dịch, ví dụ. 英語の文に日本語の訳をつける. Thêm bản dịch tiếng Nhật vào câu văn tiếng Anh. 行う, 行う. Tổ chức, tiến hành, thực hiện, cử hành. 試験を行う.試験を行う Tổ chức kỳ thi Ta còn có thêm 会議を行う Tổ chức cuộc họp Speech を行う Tổ chức thuyết trình Event を行う Tổ chức sự kiện Danh từ 行い Tổ chức Ta có 行いがいい Tổ chức tốt 行いが悪い Tổ chức không tốt 間違う間違う Lỗi Nhầm lẫn Sai lầm この計算は間違っている Tính toán này bị sai Ví dụ bổ sung, お金があれば幸せになれるというのは間違った考えだ。Việc suy nghĩ nếu có tiền sẽ trở nên hạnh phúc, đó là một suy nghĩ sai lầm. 簡単な計算を間違った nhầm phép tính đơn giản. Danh từ 間違い nhầm lẫn. 間違える間違える Sai, mắc lỗi, nhầm lẫn. テストの答えを間違えた Bị nhầm câu trả lời của bài kiểm tra. Ví dụ bổ sung,仕事砂糖を間違えて鍋に入れてしまった。Lỡ cho nhầm muối và đường vào nồi lẩu mất rồi. 許す、許す。Tha thứ, cho phép, bỏ qua. ひどいことを言われて喧嘩になったが、相手が謝ったので許してあげた。Tôi đã cãi nhau vì bị nói những lời tồi tệ, nhưng vì đối phương đã xin lỗi nên tôi đã bỏ qua cho. Ví dụ bổ sung, 罪を許される, được tha tội.子供には1日1時間だけゲームをすることを許している。
tôi cho phép con cái một ngày được chơi game một tiếng. Từ có nghĩa giống nhau, kyokasuru, cho phép. Danh từ yurushi, sự tha thứ, cho phép, ta có yurushi o ataeru, xá tội, yurushi o eru hoặc yurushi o morau, nhận được sự tha thứ, sự cho phép. Nareru, nareru. Quen với. Nihon e kite hantoshi tatte, seikatsu ni mo nareta. Tôi đến Nhật Bản được nửa năm cũng đã quen được với cuộc sống nơi đây. Ví dụ bổ sung. Nama no niku o taberu no ni wa narete inai. Tôi không thể quen được với việc ăn thịt sống. Sakasu no dobutsu wa yoku hito ni narete iru. Động vật trong rạp xiếc thì rất quen với con người. Từ ghép. Tsukai nareru, quen dùng. Haki nareru, quen mặc hoặc quen mang. Ví dụ, haki nareta kutsu, quen mang giày. Sumi nareru, quen sống. Danh từ nare, sự quen. Narasu, narasu. Làm cho quen, khởi động, làm nóng cơ thể hoặc là thuần hóa. Junbi undou o shite karada o narashite kara pūru ni haitta hou ga ii. Nên chuẩn bị vận động làm nóng cơ thể rồi sau đó mới xuống bể bơi. Ví dụ bổ sung. Zo o narashite ge o saseru. Thuần hóa con voi, bắt nó biểu diễn. Tatsu, tatsu. Đứng, đứng lên, dựng lên, rời khỏi. Namae o yobareta ra tatte kudasai. Sau khi được gọi tên thì hãy đứng dậy. Ví dụ bổ sung. Jūgyō chū sensei wa zutto tatte hanashite iru. Trong giờ học thầy giáo đứng nói suốt. Mise no mae ni okina kanban ga tatte iru. Bảng thông báo lớn được dựng lên trước cửa tiệm. Oka no ue ni shiroi hoteru ga tatte iru. Trên đồi có một khách sạn màu trắng được dựng lên. Tateru, tateru. Dựng đứng, lập lên. Yane no ue ni antenna o tateru. Dựng anten trên mái nhà. Ví dụ bổ sung, gekan ni kasa o tatete oku. Dựng sẵn cái ô ở nối cửa ra vào. Tatsu, tatsu. Được xây dựng, dựng lên. Ie no mae ni ookina mansion ga tatta. Chung cư lớn được xây dựng lên ở phía trước nhà. Tateru, tateru. Xây dựng, xây. Toshin ni ie o tateru no wa taihen da. Việc xây nhà ở trung tâm thành phố là điều khó khăn. Ví dụ bổ sung. Uchi no kaisha wa kotoshi atarashi biru o tateta. Công ty chúng tôi năm nay đã xây một tòa nhà mới. Sodatsu, sodatsu. Được nuôi dạy, lớn lên, phát triển, được đào tạo, được nuôi dưỡng. Ame ga ooi toshi wa kome ga yoku sodatsu. Những năm mưa nhiều thì lúa phát triển tốt. Ví dụ bổ sung. Oya wa kodomo ga genki ni sodatsu no o nozonde iru. Bố mẹ hy vọng những đứa con phát triển khỏe mạnh. Ano daigaku de wa yūshō na genkyūsha ga takusan sudatte iru. Trường đại học kia rất nhiều nhà nghiên cứu ưu tú được đào tạo. Từ có nghĩa giống nhau, secho suru, trưởng thành. Sodateru, sodateru. Nuôi dưỡng, nuôi lớn, chăm sóc hoa hoặc là cây cối. Haha wa 5 nin no kodomo o sodateta. Mẹ tôi đã nuôi lớn 5 đứa con. Ví dụ bổ sung. Asabang mizu o yatte kusabana o sodatete iru. Hàng ngày đều tưới nước và chăm sóc hoa dại. Ano kaisha wa jinzai o sodateru no ga jōzu da. Công ty kia giỏi đào tạo nhân tài. Haeru, haeru. Mọc, sinh sôi, phát triển. Kami ga haeru. Mọc tóc. Ta còn có thêm hige ga haeru, mọc râu. Ha ga haeru, mọc răng. Kusa ga haeru, mọc cỏ dại. Kabi ga haeru, mọc mốc, mọc nấm. Hayasu, hayasu. Nuôi, chăm. Hige o hayasu. Để râu hoặc là nuôi râu. Yogoreru, yogoreru. Vấy bẩn, bị bẩn. Kūki no yogoreta tokoro ni wa sumitaku nai. Tôi không muốn sống ở trong một nơi ô nhiễm không khí. Từ liên quan. Kitanai, bẩn. Danh từ yogore, vết bẩn. Ta có yogore ga tsuku, bị bẩn. Yogore o tsukeru, làm bẩn. Yogore ga ochiru, sạch vết bẩn. Yogore o otosu, tẩy vết bẩn. Yogosu, yogosu. Làm dơ, làm bẩn. Doro asobi o shite fuku o yogoshita. Nghịch bùn hoặc là chơi với bùn làm bẩn quần áo. Ví dụ bổ sung. Kawa no mizu o yogosanai yo ni shio. Đừng làm ô nhiễm nước sông. Kowareru, kowareru. Hỏng, bị hỏng.
家が壊れる。nhà bị hư hỏng. Ta còn có thêm ka gự ga kowareru. Đồ đạc bị hỏng. Denki sehin ga kowareru. Đồ điện tử bị hư hỏng. Ví dụ bổ sung kowareta toke o naoshite moratta. Đã được sửa cái đồng hồ bị hỏng. Kowasu. Kowasu. Làm hư, làm hỏng, gây hại. 家を壊す. Làm hỏng nhà. Ta còn có thêm kagu o kowasu. Làm hỏng đồ đạc. Denki sehin o kowasu. Làm hỏng đồ điện. Ví dụ bổ sung Musuko wa atarashii omocha o sugu ni kowashite shimau. Cậu con trai ngay lập tức làm hỏng cái đồ chơi mới mua. Nomi sugite karada o kowashite shimatta. Uống quá nhiều nên đã gây hại cho cơ thể. Wareru, wareru. Vỡ, bể, nứt. Bất đồng về ý kiến hoặc là bác bỏ ý kiến. Garasu ga wareru. Kính hoặc là thủy tinh bị vỡ. Ta còn có thêm sara ga wareru. Cái đĩa bị vỡ. Koppu ga wareru. Cốc bị vỡ. Ví dụ bổ sung Hitsuji no hizume wa saki ga futatsu ni warete iru. Móng cừu đã bị vỡ hai cái móng trước. Minna no iken ga warete nakanaka kimaranakatta. Ý kiến hoặc là quan điểm của mọi người bị bất đồng nên mãi mà chưa quyết định được. Waru. Waru. Làm vỡ, đập vỡ, chia hoặc là phép chia. Garasu o waru. Làm vỡ kính. Ta còn có thêm sara o waru. Làm vỡ đĩa. Koppu o waru. Làm vỡ cốc. Ví dụ bổ sung tamago o watte boru ni ideru. Đập vỡ trứng cho vào âu. Dingo o futatsu ni watte futari de tabeta. Chia đôi quả táo hai người ăn. Jiu o go de waru to ni ni naru. 10 chia 5 sẽ thành 2. Jiu waru go wa ni da. 10 chia 5 bằng 2. Oreru. Oreru. Bị bẻ, bị gãy. Tsuyoi kaze de eda ga oreta. Cành cây bị gãy vì gió mạnh. Oru. Oru. Bẻ gãy, gấp lại. Ski o shite ashi no hone o otta. Tôi làm gãy chân do trượt tuyết. Ví dụ bổ sung Binsen o futatsu ni otte futo ni ireta. Gấp tờ giấy viết thư làm ba rồi cho vào phong bì. Từ ghép origami, nghệ thuật gấp giấy. Yabureru, yabureru. Bị rách, bị tan vỡ, bị phá vỡ, bị vỡ, bị vỡ mộng. Kami ga yabureru. Giấy bị rách. Ta còn có thêm hông ga yabureru, sách bị rách. Nuno ga yabureru, vải bị rách. Fuku ga yabureru, quần áo bị rách. Yaburu, yaburu. Làm rách, phá vỡ, thất hứa, đánh bại hoặc là phá hợp đồng. Kami o yaburu. Làm rách giấy. Ta còn có thêm Noto o yaburu. Làm rách vở. Nuno o yaburu. Làm rách vải. Fuku o yaburu. Làm rách quần áo. Ví dụ bổ sung Yakusoku o yaburu. Thất hứa hoặc là không giữ lời hứa. Kisoku o yaburu. Phá vỡ quy tắc hoặc là vi phạm nội quy. Suie no sekai kiroku ga yaburareta. Kỷ lục bơi lội thế giới bị phá vỡ. Từ trái nghĩa Mamoru. Tuân thủ, giữ gìn. Magaru, magaru. Rẽ, quẹo, cong, gập, lệch lạc, nghiêng hoặc là còng lưng. Magatta michi. Khúc đường cong. Ví dụ bổ sung Kono kado o migi ni magatte 50 meteru hodo iku to ginko ga arimasu. Rẽ phải ở góc đường này và đi khoảng 50 mét sẽ có một cái ngân hàng. Nekutai ga magatte imasu yo. Cái cà vạt của anh đang bị lệch kìa. Koshino magatta oba chan, bà già bị còng lưng. Mageru, mageru. Bẻ cong, uốn cong hoặc là gập. Harigane o mageru. Bẻ cong ghim hoặc là thanh kim loại. Ta còn có thêm Hiza o mageru, gập đầu gối. Koshi o mageru, gập lưng hoặc là bẻ cong lưng. Hazureru. Tuột ra, rời khỏi, sai lệch, ngoài, ngoài dự đoán, trượt, trượt sổ số. Botan ga hazureru. Tuột cúp. Ví dụ bổ sung Tenki yoho ga hazureru. Dự báo thời tiết bị lệch hoặc là bị sai. Takarakuji ga hazureta. Trượt sổ số. Ya ga mato o hazureru. Mũi tên không trúng đích. Ke ga o shita senshu wa chimu no memba kara hazureta. Tuyển thủ bị thương, bị loại ra khỏi đội. Từ trái nghĩa ataru, trúng hoặc là chuẩn. Danh từ
Hazure, trượt, sai. Đối nghĩa sẽ là Atari, trúng, chuẩn. Hazusu, hazusu. Tháo, bỏ, về nhẫn hoặc là kính, rời khỏi, chỗ, vặn ra, ốc hoặc là vít, hoặc là sai lệch. Megane o hazusu. Tháo kính. Ta còn có thêm Udedoke o hazusu, tháo đồng hồ đeo tay. Botan o hazusu, cởi hoặc là tháo cúc. Ví dụ bổ sung Yoso o hazusu, dự đoán sai lệch. Mato o hazusu, lệch đích. Kantoku wa kega o shita senshu o chimu no memba kara hazushita. Huấn luyện viên trưởng đưa tuyển thủ bị thương ra khỏi thành viên đội của mình. Từ trái nghĩa ateru, trúng. Yureru, yureru. Rung động, lung lay, trao đảo, đong đưa, rung lắc, lắc lư. Kaze de kinoha ga yurete iru. Lá cây lay động trong gió. Ví dụ bổ sung Jishin de jimen ga okiku yureta. Mặt đất rung lắc dữ dội vì động đất. Kare to kekkon suru ka shinai ka kimochi ga yurete iru. Cảm giác dao động về việc có kết hôn với anh ấy hay không. Danh từ yure, dao động, rung chuyển. Ta có yure ga oki, rung động mạnh. Yure ga chisai, rung động nhẹ. Ví dụ jimen no yure ga oki, sự rung chuyển của động đất thật là mạnh. Yurasu, yurasu. Rung lắc, làm lung lay, đu đưa. Kodomo no notta branko o yurashite asobaseta. Tôi để con chơi đu đưa trên xích đu. Nagareru, nagareru. Chảy, trôi, tuôn trào, trôi qua, lan truyền, hoặc là phát nhạc, mở nhạc. Machi no chūshin o ookina kawa ga nagarete iru. Con sông lớn chảy qua trung tâm thành phố. Ví dụ bổ sung Ase ga nagareru, chảy mồ hôi. Namida ga nagareru, chảy nước mắt. Chi ga nagareru, chảy máu. Kawa ni takusan no gomi ga nagarete iru, trên sông có nhiều rác trôi. Kare no heya ni wa itsumo ongaku ga nagarete iru, phòng của anh ấy âm nhạc lúc nào cũng được phát, hoặc là phòng của anh ấy âm nhạc lúc nào cũng được tràn đầy. Uwasa ga nagarete iru, tiếng đồn lan truyền. Joho ga nagarete iru, thông tin lan truyền. Danh từ nagare, dòng chảy. Nagasu, nagasu. Đổ, xả, cuốn trôi, chảy, làm lan truyền hoặc là phát nhạc. Yogoreta mizu o kawa ni nagashite wa ikenai. Không được xả nước thải xuống sông. Ví dụ bổ sung Tore no mizu o nagasu, xả nước vào toilet hoặc là bồn vệ sinh. Ase o nagasu, làm cho chảy mồ hôi. Namida o nagasu, làm cho chảy nước mắt. Chi o nagasu, làm cho chảy máu. Kozui de ie ga nagasareta, vì lũ lụt nên nhà bị cuốn trôi. Kono kissaten wa itsumo classic ongaku o nagashite iru. Quán nước giải khát này lúc nào cũng phát nhạc cổ điển. Uwasa o nagasu, làm lan truyền lời đồn. Joho o nagasu, làm lan truyền thông tin. Nureru, nureru. Bị ướt, dính. Ame ni nurete kaze o hita. Vì dính nước mưa nên tôi bị cảm cúm. Ví dụ bổ sung Mizu ga koborete fuku ga nurete shimatta. Vì nước tràn ra nên quần áo bị ướt hết. Nurasu, nurasu. Làm ướt, làm ẩm. Mizu o koboshite fuku o nurashite shimatta. Vì tôi làm đổ nước nên làm quần áo ướt hết. Mayou, mayou. Lạc, lạc đường, lúng túng hoặc là phân vân. Michi ni mayou. Lạc đường. Ví dụ bổ sung Fuyu yama de mayotte shimai moushukoshi de shinu tokoro datta. Tôi bị lạc ở rừng tuyết, suýt chút nữa thì mất mạng. Nihon de shushoku suru ka kuni e kaeru ka mayotte iru. Tôi đang phân vân trong việc tìm việc ở làm ở Nhật hay là về nước. Danh từ mayoi, lúng túng, phân vân. Ta có mayoi ga aru, có sự lúng túng, sự phân vân. Mayoi ga nai, không có sự lúng túng, phân vân. Từ liên quan nayamu, lo, buồn. Nayamu, nayamu. Lo lắng, buồn phiền, khó khăn. Shūshoku suru ka shingaku suru ka nayande iru. Tôi đang lo nghĩ không biết đi làm hay học lên tiếp. Ví dụ bổ sung Kanojo wa kurushikoi ni nayande iru.
cô ấy đang buồn phiền vì chuyện tình Bidat. Chichiwa yotsude ayandeiru. Bố tôi đang lo lắng vì bệnh đau lưng. Wakai toki kara zutsu ni nayamasarete kita. Khi còn trẻ, tôi đã khổ sở vì bệnh đau đầu. Danh từ nayami, lo, buồn. Ta có nayami ga aru, nayami ga nai, có hay là không có sự lo lắng, đau buồn. Nayami o uchi akeru, tâm sự, thú nhận, nỗi lo lắng với ai đó. Avateru, avateru, vội vàng, luống cuống, hốt hoảng. Gakkou ni okure sou ni natte, avatete ie o deta. Sắp muộn học nên tôi vội vàng lao nhanh ra khỏi nhà. Ví dụ bổ sung, mise de saifu ga mitsukara nakute awateta. Vì không tìm thấy cái ví ở cửa hàng nên tôi rất hốt hoảng. Từ ghép o awate, vô cùng hoảng loạn, rất vội vàng. Ví dụ o awate de ie o deta no de saifu o wasurete shimatta. Do rời khỏi nhà quá vội vàng nên tôi đã để quên mất ví. Sameru, sameru, tỉnh dậy, tỉnh rượu, tỉnh lại. Sakuya wa atsukute yonaka ni nando mo me ga sameta. Do đêm qua nóng quá nên tôi đã tỉnh dậy không biết bao nhiêu lần. Ví dụ bổ sung, yoi ga sameru, tỉnh rượu. Yume ga hoặc là yume kara sameru, tỉnh mộng. Samasu, samasu, đánh thức, làm cho tỉnh. Me o samasu to mou 10 ji datta. Khi mở mắt hoặc khi tỉnh dậy thì đã 10 giờ rồi. Ví dụ bổ sung, sukoshi yoi o samashite kara kaero, để cho tỉnh rượu thêm một chút nữa rồi cùng về. Nemuru, nemuru, ngủ. Nyushi no mae no hi kinchou shite yoku nemurenakatta. Hôm trước ngày thi do căng thẳng nên tôi không thể ngủ được. Từ có nghĩa giống nhau, neru, ngủ hoặc là nằm xuống. Danh từ nemuri, ngủ. Ta có nemuri ni tsuku, đi ngủ. Nemuri ni ochiru, rơi vào giấc ngủ. Nemuri ga asai, ngủ nông hoặc là ngủ không sâu. Nemuri ga fukai, ngủ sâu. Inoru, inoru, cầu nguyện. Kazoku no kenkou wo kami ni inotta. Tôi cầu trời xin sức khỏe cho gia đình. Ví dụ bổ sung, watashi wa wakarete mo kare no shiawase wo inotte iru. Dù đã chia tay nhưng tôi vẫn cầu chúc cho anh ấy được hạnh phúc. Danh từ inori, cầu nguyện. Ví dụ, watashi no inori ga kami ni tsujita no ka chichi no shujutsu wa seikou shita. Không biết lời cầu nguyện của tôi có truyền tải tới thánh thần được hay không, nhưng ca phẫu thuật của ba tôi đã thành công. Iwau, iwau, ăn mừng, chúc mừng. Shinnen o iwatte kanpai shita. Cùng nhau cạn ly chúc mừng năm mới. Ta còn có thêm tanjoubi o iwatte kanpai shita. Cùng nhau cạn ly chúc mừng sinh nhật. Seikou o iwatte kanpai shita. Cùng nhau cạn ly chúc mừng sự thành công. Danh từ iwai, quà mừng. Ví dụ, kekkon no o iwai ni wine glass wo moratta. Nhận một ly rượu vang làm quà mừng kết hôn. Iwai là quà mừng, ta lấy danh từ cộng với iwai, ta có quà mừng của danh từ đó. Ví dụ, niugaku iwai, quà mừng nhập học. Kekkon iwai, quà mừng kết hôn. Tanjo iwai là quà mừng sinh hoặc là quà mừng ra đời. Kanjiru, kanjiru, cảm thấy, cảm giác, cảm nhận. Samusa o kanjiru, cảm giác lạnh. Ta còn có thêm itami o kanjiru, cảm giác đau. Kufuku o kanjiru, cảm giác đói. Amami o kanjiru, cảm giác được sự ngọt ngào hoặc là sự dịu dàng. Yure o kanjiru, cảm giác thấy sự rung động. Ví dụ bổ sung, watashi no misu de shiai ni makete shimai, sukinin o kanjite iru. Tôi cảm thấy có trách nhiệm do lỗi của mình mà đã thua trận đấu này. Kodomo tachi ga dokuritsu shi, ryoshin wa sabishiku kanjite iru yō da. Bố mẹ có vẻ cảm thấy buồn khi những đứa con sống tự lập. Ano chichioya ni wa kodomo e no aijō ga kanjirare nai. Không cảm nhận được tình cảm của người bố dành cho người con. Danh từ kanji, cảm giác. Ta có kanji ga suru, cảm giác. Ví dụ, kanojo wa sukoshi tsumetai kanji ga suru. Tôi có cảm giác như cô ấy có chút lạnh lùng. Kyō wa nanika ikoto ga okori sou na kanji ga suru. Hôm nay tôi có cảm giác sẽ có một chuyện tốt lành nào đó xảy ra. Ta có kanji ga i hoặc là kanji ga warui là cảm giác tốt hoặc là cảm giác xấu. Ví dụ, kare wa kanji ga i hito da.
Tôi có cảm giác anh ấy là người tốt.